second half, after 5 minutes, we got 2-3 players who need to be subbed because of they couldn't run anymore. So obviously, when you're not 100% fit, you're making mistakes. Your concentration is not there, and that's what's happening. So you can't win games like that. Rõ ràng thì 4-1 là một kết quả đáng thất vọng, và cái vấn đề của chúng tôi là chúng tôi đang không có được cái thể trạng tốt, và cái việc đó dẫn đến việc là chúng tôi bị đuối ở những cái tình huống bóng. Và rõ ràng khi mà chúng tôi không có được thể trạng tốt, điều đó thể hiện rất là rõ khi 45 phút đầu tiên sau hiệp 1 thì chúng tôi đã có những cầu thủ đã có vấn đề về mặt thể lực, và chỉ 10 phút sau hiệp 2 thì chúng tôi cũng đã có những cái vấn đề khác, những cầu thủ khác ở những vị trí khác. Và điều đó cho thấy là khi chúng tôi không có được cái nền tảng thể lực tốt thì rất khó để có thể giành chiến thắng, bởi vì khi đó thì đối thủ sẽ chạy nhiều hơn, họ chạy nhanh hơn, và khi họ chạy nhiều hơn, họ chạy nhanh hơn thì việc mà giành chiến thắng là rất là khó. In addition to that, you're doing it happens with individual mistakes that somebody's maybe coming a little bit too late or making a big mistake, and that's happening in the game, and it's just sad to see that it's happening today for our first game. Đấy, và khi mà cái thể trạng không tốt ấy, thì cũng cái khả năng dẫn đến sai lầm cá nhân nó cũng là những cái tỷ lệ nó tương đối là cao. Và ngày hôm nay thì thật đáng tiếc là chúng tôi cũng có những cái sai lầm cá nhân, tuy nhiên thì điều đó nó cũng đã ảnh hưởng đến cái lối chơi cũng như cái kết quả, cái nỗ lực của toàn đội. And obviously we would like to have a little bit more like in a time when we had actually chances and we could push a little bit more. That's when actually defenders we had to sub two right backs because they were like dead, couldn't run anymore. So instead of having some offensive-minded player in, we have to put defenders in, and then pushing for another goal. It's obviously you have to open up a little bit, and then we got killed. Rõ ràng là khi mà bạn đang ở thế bị dẫn trước, sau khi chúng tôi có bàn thắng gỡ hòa thì cái thế trận của chúng tôi cũng đã tốt hơn khá là nhiều, và khi đó thì tôi đang muốn có những sự thay đổi trên hàng công để mang lại hiệu quả hơn nữa. Nhưng mà điều đáng tiếc là ở thời điểm đó thì chúng tôi lại bắt buộc phải thay hai hậu vệ viên khi mà họ đã không còn đủ thể lực, và chính vì thế mà điều đó khiến cho ảnh hưởng đến cái ý đồ cũng như cái lối chơi. Và khi mà bạn đã bị dẫn bàn rồi thì bạn sẽ đương nhiên bạn sẽ phải tấn công và bạn để lộ ra khoảng trống, và ngày hôm nay thì đội chủ nhà đã tận dụng tốt những cơ hội mà họ có được. Như ông đã nói rất là rồi là vấn đề hàng đầu là thể lực, nhưng mà ở cái trận đấu tiếp theo thì cũng chỉ có vài ngày thôi thì chúng ta cần những thời gian để cảm thấy điều đó. Thì ông sẽ đưa vào nhiều ngày để tìm gì để đến cái trận đấu tiếp theo là chắc chắn. As you saw, the problem is the endurance and the fitness of the players, and the next game is very close, so time is very tight. So what you will do to change the situation at the moment for the next game? That's the only thing that we have to do is you talk psychologically just to tell them about to think positive and to fight for the next game. We have only 3 days for the next game, and it's like just to think positive that something could happen for us positive in that game. It's just like it's very difficult at the moment, obviously. Rõ ràng là đội bóng đang ở tình thế khó khăn, tuy nhiên thì chúng tôi vẫn phải giữ cái suy nghĩ tích cực, và chúng tôi vẫn phải duy trì cái không khí, cố gắng duy trì không khí tích cực, bởi vì ở thời điểm này thì cái tinh thần là cái điều quan trọng, và tôi sẽ cố gắng là cải thiện cái mặt tinh thần của các cầu thủ để họ tiếp tục thể hiện được cái tinh thần chiến đấu như họ đã thể hiện ngày hôm nay, và chúng tôi sẽ hướng đến trận đấu tới với một cái tinh thần mạnh mẽ nữa. There's a moment in the second half where we actually pushed after the 1-1. We pushed, actually had a couple chances to score the goals. It was offside, I don't know. But at that moment, if you have a little bit of luck and you can change it the other direction. But if you're not and you get another goal, then obviously it's like mentally you're getting knocked down, and then it's very difficult to come back. Ngày hôm nay thì trong cái hiệp đấu thứ hai, sau khi chúng tôi có được bàn gỡ thì tinh thần của đội đã cải thiện được hơn rất là nhiều, và chúng tôi đã có những thời điểm chúng tôi đẩy lên, chúng tôi khiến cho đối thủ phải chống đỡ, và rất là đáng tiếc là trong bóng đá thì đôi khi chúng ta cũng cần một chút may mắn nữa. Cái bàn thắng của Hoàng Đức đưa bóng vào lưới thì bị thổi phạt việt vị, và điều đó cũng khiến cho tôi không có được sự may mắn ngày hôm nay, và chính cái điều đó cũng khiến cho một phần cái cuộc chơi như là đảo chiều. But that's a game. Sometimes like that, and then you just have to step up and see how the next game goes.
Và bóng It's good đá that we have another, after the next game, that we have a long time to prepare and do the things right. Bóng đá là như thế, đôi khi kết quả nó không như chúng ta mong muốn, và điều quan trọng là chúng tôi sẽ vượt qua cái trận đấu ngày hôm nay để chúng tôi chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo, và sau trận đấu tiếp theo thì chúng tôi sẽ có một quãng nghỉ dài. Như các bạn đã biết thì V-League cũng sẽ có một quãng nghỉ dài, và đó cũng sẽ là thời gian chúng tôi hoàn thiện lại những cái gì chúng tôi đang phải thiếu. Okay. Đây là trận đấu đầu tiên của ông trên cương vị của huấn luyện viên trưởng tại môi trường câu lạc bộ Việt Nam, thì không biết là cảm giác của ông thế nào và có sự khác biệt gì khi mà trong cái làm trẻ? This is your first game in the top ties of the clubs game in Vietnam. What is the difference between the job between when you was in the technical director youth system of the club? I mean, it's like I said it in the beginning. If you are not 100% fit, you have no chance. You have to be 100% fit to have a chance to be on top of this league. And if you're not 100% fit, you can't. It's impossible. You're coming late, you're running only 8,000 meters, the other team runs 10,000 meters, they're doing 50 sprints, we do only 30 sprints. You can't win games. This is the basics. And I think that the team right now, compared to the team when I was a director over there, the team was 100% fit that time. Và cái điều mà tôi muốn nói đây, tôi muốn nhấn mạnh ở đây là khi trong cái môi trường bóng đá đỉnh cao ấy, thì khi mà chúng ta không có được 100% thể trạng ấy, thì gần như là cái việc giành chiến thắng nó là điều không thể. Bởi vì khi mà đối thủ người ta có được cái phần trăm thể trạng, người ta hoàn toàn là khỏe mạnh, người ta hoàn toàn có một cái tỷ lệ thể lực tốt hơn bạn ấy, thì trong trận đấu bạn chỉ chạy 8.000 m, người ta chạy 10.000 m. Người ta thực hiện 50 cú nước rút, bạn chỉ thực hiện 30 cú nước rút thôi, thì điều đó là một cái sự khác biệt rất là lớn, và gần như là bạn sẽ không thể có được cái cơ hội giành chiến thắng nếu như mà chúng ta không có được cái nền tảng thể lực tốt hoàn toàn 100%. I mean, it should not be an excuse. It is a fact, because you have players like in our team. They are good technical players. They play good football, until they are dead, and then they're making errors, and that's what should not happen. Đó thực tế không phải là một lời bào chữa, bởi vì như các bạn thấy thì chúng tôi có một đội hình tốt, cái nền tảng kỹ thuật của các cầu thủ của chúng tôi đều rất là tốt, và khi họ chơi từ bóng đá của mình, chúng ta cũng đã thấy ở trong trận đấu này có thời điểm chúng tôi chơi từ bóng đá của mình, khi chúng tôi có đủ thể lực, đúng không? Chúng tôi chơi thì chúng tôi thể hiện từ bóng đá tương đối là tốt và dồn ép đối phương. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta không có được đủ cái nền tảng thể lực để duy trì cái việc đó thì có rất nhiều điều khó khăn nó xảy ra. With the same players on the last time, it's just, there must be a reason for something. Tất nhiên là cái thời gian để ông bắt đầu công việc của mình thì cũng rất là ngắn ngủi. Cái sự thay đổi thì nó cũng sẽ rất là khó. Vậy thì cái giai đoạn này thì ông ưu tiên để thay đổi cái điều gì nhất ở đó? Of course, when you take the team, it's a very short time and you cannot change everything, you cannot change much. But what is the priority that you will change at the moment? I mean, after this game, it's just like being positive, because games like this can happen, and they understand. I mean, we talked about that. It's you need to have 90 minutes. You need to be 100% fit. I always use a phrase from the German coach when he said, we have to be 100% fit to win the World Cup. If we are not 100% fit, we have no chance at all. So to have a chance, it's the same in any league. If you want to compete in this league, you need to be 100% fit. If you're not 100%, you need to be 100% to compete. It doesn't mean you win a championship. So if you're not 100% fit, you have no chance at all. And you can see there comes a moment when they can play like 1, 2, 3 passes, and they are so open, so free. And has a reason why. And I think that's our issue. And when the players understand that, then actually we can go to the next step. Cái điều ưu tiên mà chúng tôi phải duy trì vào lúc này đấy là một cái thái độ tích cực, tinh thần tích cực để hướng đến trận đấu tiếp theo. Và đương nhiên rồi, khi mà tôi còn thi đấu World Cup thì huấn luyện viên người ta cũng đã chỉ ra rất là rõ là cái câu chuyện là nếu như bạn có 100% thể trạng thì bạn sẽ có cơ hội để giành chiến thắng ở World Cup. Nhưng đấy mới chỉ là có cơ hội, điều đó không đảm bảo rằng bạn sẽ giành ngôi vô địch, nhưng bạn sẽ có cơ hội giành chiến thắng. Còn nếu như bạn không đủ 100% thể lực thì bạn sẽ không thể có cơ hội giành chiến thắng.